Yên Tử năm 1971, hành quân dã ngoại đêm trăng, Vũ Trọng Tân A10B3C1D550E5, bài thơ Trăng sáng cùng hành quân. Đẹp sao anh giải phóng quân, vui sao những buổi hành quân đường dài, gọn gàng súng đạn nặng vai, suối sâu ta lội đèo dài ta qua. Giữa rừng bát ngát bao la, quân đi trăng sáng cùng ta quân hành.